Ảnh cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được đăng công khai khoảnh khắc khiến cả internet bùng nổ. Có những khoảnh khắc trên mạng xã hội không cần lời giải thích, không cần tiêu đề giật gân, chỉ cần một hình ảnh xuất hiện đúng lúc cũng đủ khiến cả thế giới ảo rung chuyển. Và ngày hôm ấy, khoảnh khắc khiến internet như ngừng thở chính là khi loạt ảnh cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bất ngờ được đăng công khai, không báo trước, không úp mở, không một dòng chú thích dài, chỉ là những bức ảnh cưới rõ ràng, trọn vẹn, bình thản nằm đó, như một lời tuyên bố không cần giải thích. Ảnh đăng vào buổi sáng sớm, khi nhiều người vừa thức dậy, còn chưa kịp tỉnh táo, nhưng chỉ vài phút sau, mạng xã hội đã hoàn toàn thức giấc, màn hình điện thoại sáng lên liên tục, các nhóm chat sôi sục, những dòng tin nhắn dồn dập như sóng tràn bờ. Trong bức ảnh đầu tiên, Đàm Tùng Vận mặc váy cưới trắng tinh giản, không cầu kỳ nhưng mềm mại, cô cười rất nhẹ, nụ cười quen thuộc nhưng lần này mang theo sự bình yên hiếm thấy. Hứa Khải đứng bên cạnh, vest đen cổ điển, ánh mắt trầm ổn, tay nắm tay cô một cách tự nhiên đến mức khiến người xem phải khựng lại vài giây. Không phải ánh nhìn diễn xuất, không phải khung hình quảng bá, mà là cảm giác rất thật, như thể khoảnh khắc ấy vốn dĩ thuộc về đời sống riêng tư. Ban đầu, phản ứng của cộng đồng mạng là im lặng, một sự im lặng kỳ lạ, bởi ai cũng nghĩ mình đang nhìn nhầm, bởi những tin đồn trước đó chưa từng được xác nhận, bởi không ai ngờ rằng, nếu có ngày điều này xảy ra, nó lại xảy ra theo cách trực diện đến vậy. Rồi chỉ sau vài giây, internet nổ tung, ảnh cưới thật hay giả vậy? Trời ơi, là công khai luôn sao? Tôi không kịp thở nữa rồi, đây là thật hả? Không phải phim à? Hashtag liên quan leo thẳng lên top tìm kiếm chỉ trong vài phút. Các nền tảng đồng loạt bị phủ kín bởi cùng một hình ảnh, cùng một câu hỏi, cùng một cảm xúc ngỡ ngàng, như một phản xạ quen thuộc. Dân mạng bắt đầu phân tích từng chi tiết nhỏ trong loạt ảnh, cách Hứa Khải nghiêng người về phía Đàm Tùng Vận, che gió cho cô, cách tay cô đặt nhẹ lên tay anh, không gượng gạo, không sắp đặt. Ánh mắt hai người nhìn nhau, không rực lửa, mà trầm tĩnh và sâu. Người ta nói, ảnh cưới diễn được, nhưng ánh mắt thì không. Chính điều đó khiến những lời nghi ngờ dần yếu đi, bởi nếu đây chỉ là một bộ ảnh quảng bá, thì nó đã không mang cảm giác yên bình đến vậy. Fan của cả hai gần như trải qua một cú sốc cảm xúc tập thể. Có người bật khóc, có người cười không ngừng, có người chỉ biết nhìn màn hình điện thoại mà không thốt nên lời. Nếu là thật thì, chúc phúc, tôi theo họ bao nhiêu năm rồi, cuối cùng cũng thấy ngày này, tim tôi không chịu nổi nữa đâu. Cũng có những fan lo lắng, họ sợ rằng mọi thứ quá đột ngột, sợ rằng áp lực dư luận sẽ đè nặng lên hai người. Nhưng dù lo lắng hay vui mừng, không ai phủ nhận được một điều, khoảnh khắc này đã trở thành lịch sử mạng. Các trang tin lớn nhanh chóng đưa tin, nhưng giọng điệu lại khác thường, không giật tít quá đà, không khẳng định chắc chắn, tất cả đều dùng những cụm từ như gây chấn động, khiến dư luận dậy sóng, làm bùng nổ mạng xã hội. Bởi lẽ, dù ảnh cưới đã được đăng công khai, nhưng vẫn chưa có lời giải thích chính thức, và trong thế giới giải trí, mọi điều chưa được nói rõ đều cần được đặt trong dấu ngoặc. Điều khiến dư luận vừa tò mò vừa nể phục chính là sự im lặng sau đó. Không họp báo, không livestream, không giải thích dài dòng, ảnh cưới vẫn ở đó, không xóa, không chỉnh sửa. Sự im lặng ấy giống như một câu trả lời không lời. Chúng tôi không cần phải chứng minh điều gì. Có lẽ, đối với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, việc công khai hình ảnh đã là một quyết định đủ lớn. Phần còn lại, họ để thời gian và sự bình tĩnh xử lý. Sau cơn sốt ban đầu, giọng điệu trên mạng dần dịu xuống. Những bài viết phân tích cảm xúc, những lời chúc phúc chân thành xuất hiện nhiều hơn. Ít suy đoán hơn, ít áp đặt hơn. Người ta bắt đầu nhận ra rằng không phải lúc nào sự thật cũng cần ồn ào, không phải mối quan hệ nào cũng cần được giải thích từng chi tiết. Đôi khi, một bức ảnh đủ để nói tất cả, dù sau này câu chuyện sẽ tiếp diễn ra sao, thì loạt ảnh cưới ấy vẫn sẽ được nhắc lại rất lâu. Không chỉ vì hai cái tên nổi tiếng, mà vì cảm giác mà nó mang lại, một khoảnh khắc yên bình hiếm hoi giữa thế giới giải trí đầy ồn ào. Không kịch tính, không phô trương, chỉ là hai người đứng cạnh nhau, bình thản trước ánh nhìn của cả thế giới. Cuối cùng, điều khiến internet bùng nổ không chỉ là ảnh cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, mà là cảm giác rằng công chúng đã được chứng kiến một khoảnh khắc rất riêng, rất thật. Dù chỉ qua màn hình, có những câu chuyện không cần phải kể bằng lời, có những mối quan hệ không cần phải giải thích, và có những hình ảnh, khi xuất hiện đúng thời điểm, sẽ tự khắc trở thành ký ức chung của rất nhiều người. Bởi sau tất cả, điều mà mọi người nhớ nhất không phải là tin đồn đúng hay sai, mà là khoảnh khắc cả internet cùng lặng đi, rồi cùng bùng nổ trước một hình ảnh mang tên yên bình. Vài ngày sau khi ảnh cưới lan khắp internet, mọi thứ dần trở lại nhịp quen thuộc. Bảng hot search không còn phủ kín tên họ nữa, những chủ đề mới xuất hiện cuốn sự chú ý của đám đông đi xa, nhưng loạt ảnh ấy vẫn ở đó, lặng lẽ nằm trên mạng, như một dấu mốc không thể xóa. Có người quay lại xem lần nữa, không còn cảm giác sốc ban đầu, chỉ còn lại một chút ấm áp rất khó gọi tên. Có lẽ bởi sau tất cả ồn ào, điều động lại không phải là tin tức mà là cảm giác bình yên toát ra từ những khung hình ấy. Giữa thế giới giải trí luôn chuyển động không ngừng, khoảnh khắc đó giống như một khoảng dừng ngắn, đủ để người ta tin rằng đôi khi phía sau ánh đèn rực rỡ,
vẫn có những điều giản dị và chân thành đang âm thầm tồn tại. Khi những cuộc bàn tán cuối cùng cũng lắng xuống, điều còn sót lại không phải là sự tò mò hay những câu hỏi chưa có lời đáp, mà là cảm giác rất thật rằng ai đó vừa được chứng kiến một khoảnh khắc quan trọng trong đời người khác, không ồn ào, không phô trương, chỉ đơn giản là hai con người chọn đứng cạnh nhau giữa muôn vàn ánh nhìn. Có lẽ chính sự điềm tĩnh ấy mới là điều khiến loạt ảnh cưới được nhớ lâu đến vậy. Nó không cố gắng thuyết phục ai, cũng không cần sự công nhận từ đám đông. Nó tồn tại như một lời nhắc nhở nhẹ nhàng rằng giữa thế giới luôn khát khao tin tức và cảm xúc mãnh liệt, vẫn có những khoảnh khắc đẹp vì sự bình thường của chúng. Và rồi, khi thời gian trôi đi, người ta có thể quên những tranh luận từng diễn ra, nhưng cảm giác ấm áp mà những bức ảnh ấy mang lại thì vẫn còn đó, lặng lẽ, nhưng rất lâu. Một thời gian sau, khi người ta vô tình lướt lại loạt ảnh cưới ấy, cảm giác ban đầu đã khác, không còn là sự choáng ngợp, không còn là cơn sóng tranh luận, mà chỉ là một nụ cười rất nhẹ nơi khóe môi. Như thể câu chuyện ấy đã thôi thuộc về tin tức mà trở thành một ký ức đẹp được cất giữ chung trong lòng nhiều người. Có những khoảnh khắc trên mạng xã hội sinh ra để ồn ào rồi biến mất, nhưng cũng có những khoảnh khắc ở lại rất lâu, không vì độ hot mà vì cảm xúc chân thành mà nó mang theo. Và loạt ảnh cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, dù đúng hay sai theo nghĩa tin tức, đã trở thành một trong những khoảnh khắc như thế, lặng lẽ, dịu dàng, nhưng đủ để người ta tin rằng giữa thế giới đầy biến động, tình cảm và sự bình yên vẫn có chỗ đứng cho riêng mình. Phản ứng của fan sau khi ảnh cưới được công khai cũng đa dạng như chính những cảm xúc mà họ mang theo suốt chặng đường đồng hành cùng hai cái tên ấy. Có người vỡ òa trong hạnh phúc, xem đi xem lại từng bức ảnh, lưu về máy như cất giữ một kỷ niệm quý giá. Với họ, khoảnh khắc ấy giống như một cái kết đẹp cho những năm tháng theo dõi, chờ đợi và tin tưởng. Có những fan lại chọn cách im lặng, họ không lên tiếng ồn ào, chỉ để lại vài dòng chúc phúc ngắn ngủi, bởi hơn ai hết, họ hiểu rằng phía sau ánh hào quang là đời sống riêng cần được tôn trọng. Niềm vui của họ đến từ việc nhìn thấy thần tượng bình yên, hơn là từ việc biết rõ mọi chi tiết. Dĩ nhiên, cũng có những cảm xúc đan xen sự bất ngờ và lo lắng. Một vài fan sợ rằng sự chú ý quá lớn sẽ trở thành áp lực, rằng những khung hình đẹp ấy sẽ kéo theo nhiều soi mói hơn nữa. Nhưng dù là vui mừng, lặng lẽ hay trăn trở, phần lớn fan đều có chung một mong muốn, hy vọng hai người được hạnh phúc theo cách mà họ lựa chọn, không bị cuốn đi bởi những ồn ào ngoài kia. Và có lẽ, chính sự đa dạng nhưng chân thành ấy đã khiến phản ứng của fan trở thành một phần rất đẹp trong câu chuyện này, không ồn ào thái quá, nhưng đủ ấm áp để ở lại rất lâu. Bên cạnh những lời chúc phúc và cảm xúc ấm áp từ fan, không thể phủ nhận rằng sự việc cũng kéo theo những phản ứng trái chiều. Một bộ phận anti-fan nhanh chóng lên tiếng, đặt dấu hỏi về tính xác thực của loạt ảnh cưới, cho rằng đây có thể chỉ là chiêu truyền thông hoặc một dự án được dàn dựng khéo léo. Những bình luận hoài nghi xuất hiện rải rác, đôi khi gay gắt, đôi khi mỉa mai, như một phản xạ quen thuộc mỗi khi người nổi tiếng trở thành tâm điểm. Có người cho rằng mọi thứ diễn ra quá đột ngột, không theo kịch bản mà công chúng vẫn quen nhìn thấy. Có người lại so sánh, đối chiếu quá khứ, đào lại những chi tiết cũ để chứng minh rằng câu chuyện này chưa đủ thuyết phục. Nhưng giữa những nghi ngờ ấy, giọng điệu không còn quá áp đảo như trước, bởi hình ảnh bình thản và cảm xúc toát ra từ loạt ảnh cưới khiến nhiều lời công kích trở nên lạc lõng. Điều thú vị là, chính sự tồn tại của những ý kiến trái chiều lại làm nổi bật hơn phản ứng chừng mực của phần đông dư luận. Nhiều người lên tiếng nhắc nhở nhau rằng, dù tin hay không, việc tôn trọng lựa chọn và đời sống riêng của người khác vẫn là điều cần thiết. Và theo cách đó, những phản ứng tiêu cực dần chìm xuống, nhường chỗ cho sự im lặng và quan sát, một sự im lặng bớt gay gắt hơn, trưởng thành hơn.